Từ đường nhà cũ của Giang Thần. Bố mẹ, anh cả, anh hai, cùng các vị liệt tổ liệt tông, con xin phép về nhà trước. Chị Khê chắc sắp về rồi. Khi nào có thời gian, con nhất định sẽ đưa cô ấy đến thăm mọi người. Giang Thần đã rời khỏi đây rồi. Chỉ có một mình anh ta đi ra thôi phải không? Cô Thẩm Chỉ Khê, tôi hy vọng cô có thể chuẩn bị sẵn sàng. Người phụ nữ phá hoại gia đình cô e rằng đang ở bên trong căn nhà này. Bây giờ cô có hai lựa chọn. Một là rút lui khỏi cuộc thi, chương trình kỳ này sẽ kết thúc tại đây. Chúng tôi tôn trọng quyền riêng tư gia đình của cô. Hoặc là đi vào tìm hiểu rõ ràng. Cô Thẩm Chỉ Khê, cô có muốn bỏ cuộc không? Đêm qua tôi đã không ngủ suốt cả đêm và đã suy nghĩ thông suốt rồi. Gia đình chúng tôi tuy hơi nghèo, nhưng phải sống một cách quang minh lỗi lạc. Tôi tin tưởng chồng tôi, Giang Thần, đến mức này rồi mà vẫn chưa chịu từ bỏ sao? Tự chuốc lấy khổ thôi. Nếu đã như vậy, vậy thì chúng ta hãy đi vào tìm hiểu rõ ràng. Lát nữa nếu bắt được Tiểu Tam, nhớ xử lý khuôn mặt để bảo vệ quyền riêng tư. Đây là... đang làm cái gì vậy? Sao lại là Từ Đường vậy? Anh ta đã ở lại nơi như thế này suốt cả đêm sao? Không đúng. Mọi người nhìn xem. Giang Thụy Kim, hưởng thọ 69 tuổi, hy sinh vì nước. Giang Kiến Quân, hưởng thọ 34 tuổi, hy sinh vì nước. Giang Tinh, hy sinh vì nước. Giang Nguyệt, hy sinh vì nước. Đều hy sinh vì nước. Toàn bộ đều là hy sinh vì nước. Sao có thể như vậy được? Sự thật rành rành trước mắt, tuyệt đối không thể sai được. Không ai lấy tổ tiên của nhà mình ra để đùa cợt. Nói cách khác, nơi này căn bản không phải là cái gọi là nơi kim ốc tàng kiều. Tôi phải xin lỗi vì những phán đoán mà tôi đã đưa ra trước đó. Gia đình Giang Thần, cả nhà đều là trung liệt. Cái gì cơ? Tiểu Lưu, phòng hội nghị đài truyền hình, lãnh đạo. Dữ liệu thế nào rồi? Giờ này còn sớm. Phòng phát trực tiếp chắc không có nhiều người đâu nhỉ? Không, lãnh đạo, ngài e rằng không thể ngờ được, mức độ nổi tiếng hôm nay còn cao hơn cả tối qua. Mức độ thảo luận về chủ đề cũng nổi không tưởng. Bây giờ trên mạng đều đang điên cuồng xin lỗi. Thật sự là nổi tiếng đến vậy. Được. Mọi người có để ý không? Ở đây có một mùi rượu. E rằng là chúng ta đã làm mọi chuyện quá phức tạp rồi. Giang Thần tối qua thực ra chỉ là say rượu thôi. Trong tiềm thức, anh ta muốn về thăm gia đình. Chỉ có thế thôi. Nhưng anh ấy chưa bao giờ nhắc với tôi chuyện về bố mẹ chồng trước mặt vợ con. Đàn ông là trụ cột. Nhưng khi anh ta sai bí tỉ, có lẽ anh ta cũng chỉ là một đứa trẻ. Hóa ra anh ấy luôn sống vất vả như vậy. Alo chồng. Vợ ơi, em sắp tan làm rồi đúng không? Nhà của Giang Thần, anh sắp làm xong bữa sáng rồi. Em cũng biết đấy. Tuy anh không giỏi nấu ăn lắm, nhưng chiên vài quả trứng vẫn là chuyện nhỏ thôi. Sao vậy vợ? Không sao đâu chồng. Em vẫn còn một chút việc chưa làm xong. Đợi khi công việc bên em kết thúc, em về rồi nói với anh sau. Bận rộn thế. Hôm nay thỏa thuận đến hạn rồi. Đợi Chỉ Khê về, tôi nhất định sẽ tặng cô ấy.
đến đây. Giang Thần, người của Giang Trấn Thôn. Sao cô lại đến nữa rồi? Lần này tôi đến là đại diện cho bố tôi và toàn thể hội đồng quản trị, mang đến cho anh một chút sản phẩm mới của công ty, chỉ là chút lòng thành thôi. Ninh Tổng, dù gì thì cô cũng là tổng giám đốc của tập đoàn thuộc top 500 doanh nghiệp trên thế giới. Cô cứ có việc hay không có việc là lại đến nhà tôi tặng quà cáp. Nhà tôi sắp không chứa nổi nữa rồi. Chẳng phải là vì tôi đang vội muốn dùng sáng chế mới của anh sao? Được, đợi tôi vẽ xong bản thiết kế sẽ đưa cô một bản, nhất định phải giữ lời đấy nhé. Đi đi, vợ tôi sắp về rồi. Được, tôi chờ tin của anh nhé. Bí mật của nửa kia. Chào mừng quý vị đến với chương trình đang nổi tiếng nhất năm, Bí mật của nửa kia, tập thứ 10. Tôi là Thiên Nhiên, người dẫn chương trình. Kỳ này chúng ta có một vị khách mời mới. Người vợ này vô cùng tín hiệu kém quá. Vợ ơi, em sắp tan làm rồi đúng không? Anh qua đón em nhé. Không cần đâu chồng. Thẩm Chỉ Khê, bác sĩ khoa nhi. Hôm nay bệnh viện hơi bận, nhất thời em chưa tan làm được. Anh tự nấu một bát mì mà ăn nhé. Em cúp máy đây. Bận đến thế sao? Chồng ơi, đừng trách em giấu anh lén lút đăng ký tham gia. Nếu có thể giành được giải thưởng của chương trình, xin mời vị khách mời kỳ này của chúng ta đến từ nông thôn, Thẩm Chỉ Khê. Cô Thẩm. Anh nhìn xem, chương trình này lại mời cả người nhà quê đến. Cô ta không lẽ muốn lấy giải thưởng 1 triệu tệ sao? Tô Nana, người nổi tiếng trên mạng. Tào Hồng, giáo viên đại học. Đến từ nông thôn. Đã bảo rồi ban tổ chức chương trình này tìm kiếm đủ loại người. Cô Thẩm, xin hãy giới thiệu về tình hình gia đình của cô. Xin chào mọi người, tôi là một bác sĩ khoa nhi ở thị trấn. Còn về chồng tôi, hiện tại anh ấy vẫn chưa có việc làm. Thất nghiệp. Trước khi chương trình bắt đầu, tôi phải nhấn mạnh lại quy tắc một lần nữa. Sau khi được các người vợ đồng ý, chúng tôi đã lắp đặt sẵn máy quay ẩn trong nhà của các người vợ để khám phá bí mật của nửa kia. Hãy xem rốt cuộc chồng của ai mới là nửa kia ưu tú nhất. Người chiến thắng sẽ có cơ hội được ban tổ chức tài trợ chi phí cải tạo và xây dựng một ngôi nhà mới. Cô Thẩm, cô đã hiểu chưa? Vậy thì tiếp theo, xin mời cô vào khu vực khách mời. Cô Thẩm,
Nhà cô không phải sống ở nông thôn sao? Đúng vậy. Chính là cái loại nhà nát ở quê đó. Mà còn mặt dày, đến cạnh tranh với chúng ta, từ cách cải tạo và xây dựng nhà. Tôi khuyên cô, tốt nhất là nên bỏ cuộc ngay đi, nhường cơ hội lại. Nhà chúng tôi ở là biệt thự lớn 4 tầng đấy nhé. 4 tầng. Cô Thẩm, cô có tin tưởng vào chồng mình không? Cần phải biết rằng, kỳ trước đã có vài thí sinh tham gia, chỉ chưa đầy 1 ngày đã bị điều tra ra bằng chứng ngoại tình. Chồng tôi, Giang Thần, là một người đặc biệt yêu thương gia đình. Bình thường anh ấy cũng không có bạn bè gì, làm gì có bí mật nào chứ. Bộ mặt thật đằng sau. Giang Thần, chồng của cô Thẩm, rốt cuộc là như thế nào? Khám phá bí mật của nửa kia. Chương trình trực tiếp kỳ thứ 10 chính thức bắt đầu. Cuối cùng cũng xong rồi. Alo, là tôi đây. Tối nay, vợ tôi tăng ca không có nhà. Cô có thể qua rồi đấy. Nhanh như vậy, đã lộ đuôi rồi sao? Cô Thẩm, xem ra chồng cô không phải là người ăn phận thủ thường gì rồi. Anh ấy đang gọi điện cho ai vậy? Vào nhanh đi. Nóng quá. Giang Thần, tôi muốn uống một cốc nước. Chỉ có cô là lắm chuyện. Uống xong nhớ mang cốc đi đấy. Giang Thần, khi nào anh mới nói rõ với vợ anh đây? Mỗi lần đến nhà anh, tôi đều cảm thấy như đang làm kẻ trộm vậy. Sau này, lẽ nào cứ phải như thế này mãi sao? Tính toán thời gian, cũng sắp đến ngày rồi. Đợi đến ngày mai, thỏa thuận bảo mật đã ký với quốc gia kết thúc, tôi có thể nói rõ thân phận của mình với vợ rồi. Giang Thần, chúng ta có nên làm bây giờ? Không ổn đâu. Cầu xin anh đấy. Lâu rồi người ta không được thỏa mãn. Tôi có thể làm, nhưng cô có nấu nổi không? Đương nhiên rồi. Hôm nay tôi nhất định phải nấu. Tôi nhất định phải nấu. Lửa lớn hơn chút nữa, nhanh lên. Cô dùng sức thổi mạnh vào. Không cháy lên được, thấy chưa? Cho thêm vào. Cái họ nói, hóa ra là nấu ăn. Hóa ra là chúng ta đã hiểu lầm anh ấy. Chồng tôi không phải chỉ biết nấu mì thôi sao? Lát nữa ăn xong nhớ dọn dẹp sạch sẽ đấy. Không thể để vợ tôi phát hiện ra tôi biết nấu ăn. Dương Húc, phú hào Giang Thành. Nếu không sau này ở nhà, người nấu sẽ là tôi đấy. Mời anh dùng bữa. Hay thật đấy. Để không phải nấu ăn, suy nghĩ tỉ mỉ hơn cả Gia Cát Lượng nữa.
Giang Thần phải không? Giờ thì cả nước đều biết rồi. Tại sao chồng lại phải giấu mình chuyện anh ấy biết nấu ăn? Nhà của Giang Thần. Anh điên rồi. Anh dám dùng thứ này để xào tôm khô sao? Cô biết cái quái gì chứ? Món ăn này của tôi nhất định phải thêm rượu trắng để khử mùi tanh và tăng độ tươi ngon. Đây là rượu năm 1957. Làm gì mà ầm ĩ thế? Thật không ngờ là còn tận mấy thùng. Rốt cuộc anh ta giàu đến mức nào? Bố tôi cũng có một chai y hệt như thế. Ông ấy thường ngày còn không dám uống. Nếu ông ấy biết tôi chỉ trong một bữa ăn hôm nay đã uống gần nửa chai, chắc chắn sẽ mắng mất mạng tôi mất. Cô Thẩm, rượu này là do cô mua sao? Trường quay truyền hình. Không phải, là người khác tặng. Bởi vì có một lần tôi đang nấu ăn dở chừng, rượu nấu ăn ở nhà lại hết. Thế là tôi tạm thời đi mua ở tiệm tạp hóa nhỏ ở đầu làng, chỉ hơi phiền phức một chút. Hôm sau chồng tôi liền mang về mấy thùng. Anh ấy nói rượu này rất rẻ, dành riêng cho tôi để nấu ăn. Tôi thường ngày cứ dùng nó để xào nấu. Chồng tôi luôn như vậy, chu đáo và tỉ mỉ. Dùng rượu trắng để nấu ăn là chuyện quá đỗi bình thường. Tôi không hiểu người bạn này của chồng cô tại sao lại phải làm ầm ĩ lên như vậy. Đúng vậy còn gì. Lại còn nói rằng bố cô ta còn không nỡ uống. Sống đến mức này, tôi quả là được mở mang tầm mắt. Cô Thẩm, gia đình cô thường ngày dùng loại rượu này để chiêu đãi khách sao? Giang Thần, tài nấu nướng của anh tốt như vậy, sao anh lại không nấu ăn cho vợ mình? Cô nghĩ tôi không muốn sao? Những việc tôi phải làm mỗi ngày rất nhiều, tôi chỉ có chút ít thời gian để ở bên cô ấy, vì để mang lại cho cô ấy một cuộc sống tốt hơn. Đây là thứ cô cần. Thật sự là anh đã nghiên cứu và phát triển ra nó. Anh yên tâm, tài liệu này tôi nhất định sẽ đích thân giao tận tay ông nội tôi. Tài liệu gì cơ? Lại còn nói là nghiên cứu và phát triển. Họ đang nói gì vậy? Cái tên Giang Thần này quả nhiên có vấn đề. Cô Thẩm, mọi hành động của chồng cô đều đáng ngờ như vậy. Nói thẳng ra thì e rằng 9 phần 10 đều đang che giấu bí mật không thể để lộ. Các vị khán giả, mọi người còn nhớ chương trình của chúng ta trước đây đã từng có một tập phát hiện ra bằng chứng phạm tội của nửa kia không? Và đã bị áp giải ngay tại chỗ đến cơ quan chấp pháp. Lúc đó còn lên cả xu hướng tìm kiếm. Đúng vậy, không đời nào chồng tôi tuyệt đối sẽ không làm những chuyện vi phạm pháp luật. Cười mất mạng mất thôi. Đang xem gì mà vui vẻ thế? Bố, con nói cho bố nghe này, chính là cái chương trình nổi tiếng khắp mạng gần đây, tên là Bí mật của nửa kia. Bố xem này, thật ra cô gái này trông khá xinh đẹp đấy, chỉ là không chăm chút trang điểm lắm. Này, con nói bố nghe, ai bảo cô ta lấy chồng nông thôn chứ? Con nói cái này, bố biết rồi. Mẹ con bình thường khi ở nhà rất thích xem nó. Cái này hình như là của đài truyền hình tỉnh, hình như chương trình dưới trướng lão Lý. Để bố xem nào, đến tập nào rồi? Khoan đã, cái này, sao cái cốc này nhìn giống như đồ của bảo tàng nhà mình vậy?
6 giờ rồi. Không còn sớm nữa. Tôi phải đi đây. Cái gì? Mấy giờ rồi? 6 giờ rồi. Sao thế? Hỏng rồi. Tôi phải nhanh chóng ra ngoài một chuyến. Hơn 6 giờ rồi. Phải đến siêu thị ở thị trấn săn trứng gà thôi. Một người đàn ông trưởng thành không làm việc nuôi gia đình, cả ngày chỉ biết đến siêu thị tranh giành mấy quả trứng gà giá rẻ. Nhu nhược đến mức này, tôi quả thực là lần đầu tiên thấy đấy. Người dẫn chương trình, nếu chồng của cô Thẩm có cái đức hạnh như thế này, tôi nghĩ thắng thua đã không còn gì phải nghi ngờ nữa. Cô Thẩm, cô nghĩ sao về hành vi này của chồng mình? Tôi thấy tiết kiệm tiền rất tốt. Giấy chứng nhận danh dự. The film was translated and narrated by M Media. Xong rồi. Đi thôi, có tiện đường không? Nếu tiện đường tôi đưa cô đi nhé. Anh đi chậm thôi, đừng lái nhanh như vậy. Nếu đến muộn, siêu thị sẽ đóng cửa mất. Không nhanh lên thì làm sao được. Ngồi vững vào. Anh cẩn thận một chút. Tôi là người đã có gia đình rồi đấy. Cô đừng có bán sắc. Tôi bán sắc chẳng phải vì anh lái cái xe rách nát, lái thứ rung lắc thế này sao? Không sao chứ? Tôi nói anh này, Giang Thần, vợ anh đâu có ở đây. Bao nhiêu doanh nhân tặng anh cả đống xe sang, anh không lái, cứ nhất quyết lái cái xe rách nát này. Có cần thiết không? Cái đó khác. Cái xe này là do vợ tôi dành dụm tiền mua đấy. 8.000 tệ. Có vẻ như chồng của cô Thẩm đã đi siêu thị rồi. Quý vị có để ý không? Trước khi anh ấy rời đi, anh ấy hình như đã lấy thứ gì đó vào phòng ngủ. Trong túi đựng. Cái gì vậy? Thật thần bí. Cũng không biết lắp máy quay trong phòng ngủ sao? Cô Tô, chúng tôi cần phải giải thích một chút. Những nơi riêng tư như phòng ngủ và phòng tắm thế này, đội ngũ chương trình của chúng tôi sẽ không lắp đặt máy quay ẩn đâu. Vậy chẳng phải là chúng ta không có cách nào để đối phó với bí mật của anh ta sao? Không. Quý vị đừng quên, đội ngũ chương trình của chúng tôi còn có phần tìm kiếm đấy. Vừa hay, chồng của cô Thẩm, Giang Thần đã ra ngoài rồi. Nói cách khác, chúng ta có đủ thời gian để đi theo cô Thẩm, cùng nhau đến nhà cô ấy để tiến hành tìm kiếm. Đúng vậy. Cô có dám để chúng tôi đến nhà cô tìm kiếm không? Đến nhà tôi. Đúng rồi. Vừa hay cái ông chồng vô dụng của cô đã ra ngoài rồi. Rốt cuộc có bí mật gì không? Kiểm tra là biết ngay. Vâng. Tiếp đãi không chu đáo. Nào. Cái ly này đẹp quá đi mất. Chọn bộ đồ sứ quốc lễ. Đây là một phát hiện lớn. Không phải, bố. Bố chắc chắn không nhìn nhầm chứ? Không thể sai được. Cái ly này là bảo vật truyền đời của quốc gia chúng ta. Thật không ngờ, loại đồ sứ thuộc đãi ngộ cao nhất của quốc gia lại xuất hiện ở vùng nông thôn nhỏ bé. Mina, nhanh lên, hủy bỏ mọi lịch trình, cho máy bay quay đầu, lập tức về nước. Nào.
Làm gì vậy? Xin lỗi, cô không bị bỏng chứ? Đây là chiếc váy tôi mới mua. Cô làm nó ra nông nỗi này, tôi còn quay chương trình kiểu gì nữa đây? Tôi không cố ý. Cô, không sao chứ? Sao lại không sao chứ? Bây giờ khán giả cả nước đều đang xem đấy. Cô ta làm quần áo của tôi ra nông nỗi này, tôi còn mặt mũi nào gặp người khác nữa. Thật sự xin lỗi. Tôi sẽ đền cho cô một chiếc váy mới được không? Đền? Cô lấy gì mà đền chứ? Cô nhìn xem, cái nơi rách nát cô đang ở này giống như chuồng heo vậy, ghê tởm quá đi được. Bây giờ cô bán cả nhà cô đi cũng không đủ đền cho tôi một chiếc váy đâu. Có gì từ từ nói. Dù sao thì động tay đánh người là không đúng. Hơn nữa, bây giờ rất nhiều khán giả đang xem đấy. Tôi đánh cô ta đấy. Cái đầu nhà quê như cô rõ ràng là cố ý. Mấy người không nhìn ra sao? Cô giả vờ cái gì chứ? Tôi không có. Tôi thực sự không cố ý. Nào, cô nhìn xem, ai bảo cô rót nước? Có ai uống không? Người ở tầng lớp thấp vốn từ bản chất đã kém, cần phải dạy dỗ. Đừng, đây là chồng tôi mua. Sao? Ý cô là tôi còn phải nể mặt cái tên chồng vô dụng đó của cô sao? Thôi được rồi, dù sao cũng không ai uống. Hơn nữa, chúng tôi cũng không biết nước ở vùng quê này của cô có sạch sẽ không. Đây đều là nước giếng nhà mình, sao lại không sạch chứ? Bẩn quá đi được. Cô tổ sản xuất chúng tôi cần phải khuyên cô một câu. Hành động của cô vừa rồi đã gây ra cuộc tranh luận gay gắt trên mạng từ một bộ phận khán giả đang xem trực tiếp. Trong đó một phần là khán giả nông thôn. Tỷ lệ ủng hộ của cô đã giảm 7%. Cái gì? Không phải. Mấy người bị mù hết rồi. Rõ ràng cô ta cố ý mà. Cô ta cố tình làm bẩn váy của tôi để cạnh tranh không lành mạnh. Không phải, chẳng phải chỉ là mấy cái cốc vỡ thôi sao? Cô giả vờ cái gì chứ? Buông ra. Xin lỗi tôi đi. Được, không nói gì phải không? Được thôi. Tôi bảo cô làm đổ nước này, đừng. Cô đừng làm vỡ cốc nhà tôi. Tiện nhân. Tôi chỉ muốn cố gắng hết sức tiếp đãi mọi người thật tốt. Tôi thực sự không cố ý. Nhưng mấy người tại sao lại làm như vậy? Đúng vậy, nhà chúng tôi nghèo thật, không được sung túc như mấy người. Mấy người chê bai nước ở quê chúng tôi bẩn thì có thể không uống, nhưng tại sao lại phải đập vỡ cốc nhà chúng tôi? Được thôi. Chẳng phải chỉ là mấy cái cốc vỡ sao? Tôi không như cô. Tôi có tiền, đủ khả năng bồi thường. 1.000 tệ đủ không? Không đủ phải không? 10.000 tệ, đủ chưa? Số tiền này đủ để mấy người ở nông thôn trồng trọt cả năm rồi. Ở đây phải không? Vâng. Giáo sư Dương của Bảo tàng tỉnh, xin gặp cô Thẩm. Giáo sư Dương, ngài đến đây làm gì vậy?
Vừa nãy con trai tôi khi xem chương trình của cô, người tên là gì ấy nhỉ? Giang Thần. Cốc nhà cậu ta có vấn đề. Cốc? Mấy cái cốc vỡ thì có vấn đề gì được chứ? Không, đó không phải là cốc bình thường đâu. Nếu tôi không nhìn nhầm thì đó rất có thể là cốc sứ men vàng giả. Ông già này, đầu óc ông không có vấn đề gì chứ? Chính ông cũng nói rồi là đồ giả, tôi còn tưởng là cái gì cơ. Thật là... Chuyện là, xin cho phép tôi giới thiệu một chút. Vị này là ông Dương, giáo sư Dương, giám đốc bảo tàng tỉnh, chuyên gia hàng đầu trong giới đồ cổ và văn vật lịch sử. Mấy người biết gì chứ? Nếu chỉ là đồ giả thông thường, lão già này tuyệt đối sẽ không đích thân tìm đến đây. Nhưng mấy cái cốc đó là sứ đồ giả quốc lễ. Cái gì? Quốc lễ? Ông Dương, đồ giả quốc lễ này có phải rất hiếm không? Đây căn bản không phải là vấn đề hiếm hay không hiếm. Trên thị trường thì không thể có được nó. Chỉ những người đối với đất nước có đóng góp to lớn mới được tặng quốc lễ. Trong suốt bao nhiêu năm qua, trên toàn thế giới không quá 3 bộ. Vậy nếu nói như thế, chẳng phải là muốn làm giả cũng không có chỗ để làm sao? Đúng vậy, quốc lễ thật sự là vô giá. Cho dù là đồ giả, tôi dám khẳng định giá trị của nó tuyệt đối không dưới 800.000 tệ. 800.000 tệ. Ông ơi, cái cốc này là chồng tôi mua trên mạng, không đáng giá đâu. Có phải ông nhìn nhầm rồi không? Cụ thể có phải hay không, phải để tôi xem qua mới biết được. Vậy bộ cốc đó đâu rồi? Bị đập vỡ rồi. Cái cô ấy đang cầm trên tay chính là nó. Cô nói gì cơ? Rốt cuộc là ai đã làm chuyện này? Đây là thứ cực kỳ có giá trị nghiên cứu đấy. Ai đã đập vỡ nó? Tôi đâu có biết mấy cái cốc vỡ này lại đáng giá đến thế. Giáo sư Dương, ông chắc chắn đã nhìn nhầm rồi. Cái cốc này là đồ giả. Cái này có phải đồ giả hay không, chỉ có đội ngũ của chúng tôi kiểm tra rồi mới biết được. Bây giờ cô đã đập vỡ nó, cô bảo tôi nghiên cứu bằng cách nào? Ông ơi, nếu ông thực sự muốn xem, nhà chúng tôi còn một cái nữa. Cô Thẩm, cô đang đùa với chúng tôi đấy. Giáo sư Dương người ta là đến vì đồ giả quốc lễ đấy. Cô mang cái cốc đánh răng ở nhà cô ra đây làm gì? Cô Thẩm, cô có nhầm lẫn gì không vậy? Tôi không nhầm được đâu. Chính là nó. Như vậy thì rõ rồi. Chính là món này. Giáo sư Dương, đây chỉ là một món đồ hàng chợ bình thường thôi. Sao lại kích động thế? Hàng chợ, vô lễ. Đồ vật quốc lễ quan trọng, đan thư thiết khoán. Cho dù là đồ giả, không phải ai cũng có thể xúc phạm nó. Bố, những hoa văn này, những chi tiết chế tác này thật sự quá đẹp. Khoan đã, giáo sư Dương, ý của ông là cái cốc này là thật sao? Đúng vậy. Đồ giả gốm sứ quốc lễ hoàn toàn là sự thật, giá trị liên thành. Người đập vỡ những thứ này e rằng sẽ phải bồi thường đến tán gia bại sản mất thôi. Sao lại như thế này? Điều này không thể nào. Cái này hóa ra lại là đồ thật sao? Đúng vậy. Sau khi giám định, đánh giá sơ bộ chiếc cốc sứ này chính là đồ giả quốc lễ, không thể sai được. Điên rồi sao? Một cái cốc vỡ nát làm sao có thể trị giá 800.000 chứ? Trước đây là 800.000, nhưng bây giờ thì không phải nữa rồi. Những chiếc cốc này trị giá ban đầu 800.000 một bộ, nhưng tất cả đã bị đập vỡ hết rồi. Bây giờ rất có khả năng trên toàn thế giới chỉ còn lại duy nhất một bộ đồ giả quốc lễ này. Vì vậy giá trị của nó có thể cao hơn. Mau nhìn xem, có cư dân mạng ra giá 2 triệu để mua chiếc cốc này. Phòng hội nghị đài truyền hình lại có người ra 3 triệu nữa. Lãnh đạo,
Hiện tại trên toàn mạng, mọi người đang điên cuồng thảo luận, độ nổi tiếng của kỳ này đã bùng nổ rồi. Một món đồ giả như thế này cũng có người mua với giá hàng triệu. Nếu là đồ thật thì còn thế nào nữa? Các mô đun lõi của hệ thống giao hàng bằng máy bay không người lái bao gồm nhà Giang Thần. Sao lại bị dột nữa rồi? Đợi vợ về. Việc đầu tiên là phải đưa cô ấy chuyển đến nhà mới. Chắc chắn cô ấy vẫn chưa biết tôi đã âm thầm mua cho cô ấy nhiều bất động sản như vậy đâu nhỉ? Phòng kinh doanh. Xin chào. Tôi muốn xem những căn hộ có diện tích nhỏ. Vâng, căn hộ của chúng tôi có khá nhiều loại diện tích nhỏ, chỉ cần xách vali vào là ở được ngay, tổng thể trang trí khá tinh tế. Cái này đắt quá, có cái nào rẻ hơn không? Không cần ở trung tâm thành phố, ngoại ô là được. Ngoại ô. Chỉ Khê. Nhìn từ xa đã thấy quen mắt rồi. Cao Đạt, giám đốc phòng kinh doanh. Không ngờ lại đúng là cô. Thật không ngờ lại có thể gặp cô ở đây. Họ là... Bọn họ. Chúng tôi là đồng nghiệp của cô ấy. Vậy sao? Thật sự không nhìn ra. Nhìn mấy cô gái xinh đẹp này thì biết ngay là người có gia cảnh giàu có. Sao lại cam tâm tình nguyện làm việc ở một bệnh viện nhỏ như vậy chứ? Xin lỗi nhé. Cho phép tôi tự giới thiệu một chút. Tôi họ Cao, là giám đốc phòng kinh doanh ở đây. Đây là danh thiếp của tôi. Mọi người, nếu sau này có bất cứ nhu cầu gì, có thể liên hệ với tôi bất cứ lúc nào. Giám đốc kinh doanh. Cô ta một người phụ nữ từ nông thôn đến, làm sao lại quen biết loại người này được chứ? Tôi quên giới thiệu với mọi người một chút. Tôi và chị Khê là bạn học đại học, cùng học một chuyên ngành. Chị Khê này lúc đó là người nổi tiếng của khoa chúng tôi đấy. Thành tích học tập vô cùng xuất sắc. Thật sao? Đúng vậy. Hồi đó tất cả mọi người đều nghĩ rằng sau khi chị Khê tốt nghiệp sẽ có tiềm năng vô hạn. Thế nhưng sau khi tốt nghiệp, không hiểu sao lại thế nào, lại kết hôn với một người nông thôn. Sau này mọi chuyện cũng chìm vào quên lãng. Cô Thẩm, tôi cứ tưởng rằng cô cũng là người nông thôn, không ngờ rằng cô lại hạ mình kết hôn với người kém hơn đấy. Thật ra tôi chưa bao giờ cảm thấy tôi là hạ mình kết hôn. Giang Thần thật sự rất tốt, hóa ra là bị người chồng đó làm cho liên lụy sao? Theo tôi, phụ nữ chúng ta khi lấy chồng phải mở to mắt ra mà nhìn. Nếu lấy phải một người đàn ông vô dụng, cả đời đều phải theo chịu đựng ấm ức, đúng không? Chỉ Khê, cô đến xem nhà đúng không? Vậy đi, tôi sẽ đích thân tiếp đón cô nhé. Đi. Các căn hộ ở chỗ chúng tôi đều vô cùng tuyệt vời. Giá cả dao động từ 2 triệu đến 10 triệu. Cái gì cũng có. Không biết ngân sách của cô khoảng bao nhiêu? Tôi mang theo 310.000 tệ. Có được không? Bao nhiêu? 310.000. Hèn chi nói là tiết kiệm được. Số tiền này còn có cả phần lẻ nữa cơ. Chỉ Khê, 310.000 này quả thực là hơi ít. Rất xin lỗi, chỗ chúng tôi không có căn hộ nào như vậy. Sao lại không có? Không có là không có. Cô mang 300.000 mà còn muốn mua một căn nhà. Nằm mơ hả? Nhưng mà tôi đã điều tra từ rất lâu rồi. Cô muốn nói đến căn hộ 45 mét vuông đó sao? Căn đó quả thực là được. Tiền trả trước 300.000 quả thật là đủ rồi. Chỉ là căn nhà đó trang trí hơi cũ kỹ. Những khách hàng đến xem trước đây đều chê bai rồi bỏ đi. Hay là cô xem xét lại một chút? Không cần xem xét, căn này được rồi. Chắc giám đốc Cao chưa biết đâu nhỉ. Cô ta luôn sống ở khu vực giáp ranh thành thị và nông thôn. Căn đó của anh có rách nát đến mấy, có thể nát bằng nhà. Cô ta ở quê không? Chỉ Khê, sao bây giờ cô lại sống thảm hại như thế? Nếu ngày xưa tôi không bỏ cuộc theo đuổi cô đi theo tôi, cuộc sống của cô sẽ tốt hơn bây giờ nhiều lắm phải không? Tôi và chồng tôi rất yêu thương nhau. Dù cuộc sống có hơi nghèo khó, nhưng tôi rất mãn nguyện.
Xin anh hãy tự trọng. Vậy nếu cô đã quyết định rồi, chúng ta làm thủ tục thôi. Cô kia. Chào cô. Căn hộ nhỏ nhất mà cô đang xem xét đã tăng giá rồi. Về phần tiền đặt cọc, tổng cộng cần 320.000 tệ. Không phải 310.000 tệ là được rồi sao? Tôi rất xin lỗi. Chỉ Khê, giá nhà lên xuống là chuyện rất bình thường. Vậy thì bây giờ xem ra, ngân sách của cô vẫn còn thiếu một chút. Cô sẽ không đến cả 10.000 tệ cũng không thể lấy ra được chứ? Không thể nào chứ cô Thẩm. Nhà cô thật sự đến cả 10.000 tệ còn con cũng không thể lấy ra được sao? 310.000 tệ cô ta mang đến e rằng chính là toàn bộ tài sản trong nhà rồi. Giám đốc Cao, có thể giảm giá một chút không? Những vấn đề khác vẫn có thể xem xét. Ví dụ như quà tặng kèm chẳng hạn. Chỉ là giá nhà này tôi cũng không thể tự quyết được. Vì vậy cô đừng nên làm khó tôi quá. Chỉ Khê, nếu cô thực sự không thể lấy ra tiền, tại sao cô không gọi điện thoại cho chồng cô, bảo anh ấy mang tiền đến? Giang Thần, hắn ta ấy hả? Tiền sinh hoạt hàng tháng của hắn đều phải dựa vào phụ nữ kiếm. Trông cậy vào hắn còn không bằng trông cậy vào một con chó. Cô dựa vào đâu mà mắng chồng tôi? Sao nào, không cho người ta nói sự thật hả? Người đàn ông cô lấy chỉ là một tên phế vật vô dụng thôi. Cô, hay là thế này đi. Dù sao gia đình cô Thẩm cũng khó khăn, còn thiếu bao nhiêu chúng tôi cho cô vay là được. Dù sao cũng không phải là nhiều. Có chút tiền này mà cũng phải vay sao? Không đủ để các bà vợ trong giới của chúng ta đi nhà hàng Tây cao cấp ăn một bữa đâu. Cô đó, nếu thực sự thiếu 10.000 tệ này, vậy thì tôi quyên góp cho cô là được rồi. Cứ coi như là bố thí cho kẻ ăn xin đi. Không cần. Ai nói chồng tôi không có tiền? Tôi sẽ gọi điện cho anh ấy ngay bây giờ, bảo anh ấy mang tiền đến. Xin lỗi, số điện thoại quý khách vừa gọi đã bị khóa máy. Ngay cả tiền điện thoại cũng không trả nổi. Chỉ Khê, cô lại đi lấy một người đàn ông như thế này, thật sự là không biết nói gì cho hết. Vì giữ thể diện mà tự chuốc lấy khổ. Cô có biết đã có người điều tra từ lâu, phí sinh hoạt một tháng của chồng cô, Giang Thần, chỉ có 800 tệ không? Mà còn là do cô đưa cho anh ta. Anh ta lấy gì để mang tiền đến cho cô? Cô Thẩm, cô làm như vậy chỉ khiến tôi càng khinh thường cô hơn thôi. Cô đã biết điện thoại hết tiền từ lâu rồi, nên cố tình làm như vậy để tự mình có đường lui phải không? Một màn kịch vụng về. Tôi không có. Giang Thần bình thường có trồng rau ở sau núi. Anh ấy cũng tự mình tiết kiệm được một ít tiền. Anh ấy không phải là người như các cô nói, là người không làm gì cả. Trồng rau. Chỉ Khê, phải nói là việc cô lấy một người như vậy, tôi cho rằng là một nỗi bi ai. Đây là chuyện gia đình tôi, không cần anh bận tâm. Còn về chuyện mượn tiền, gia đình tôi không cần. Tiền thưởng tháng trước của tôi chắc cũng đã về rồi. Tôi có thể tự lực cánh sinh. Sao vẫn chưa vào tài khoản nhỉ? Alo sếp, tiền thưởng tháng trước của tôi. Chỉ Khê sao? Bệnh viện tư nhân của chúng ta, cô cũng biết đấy, gần đây kinh doanh gặp khó khăn. Chuyện của cô, tôi sẽ báo cáo lên cấp trên, hãy đợi thêm chút nữa nhé. Sếp. Tôi tự hỏi sao lại mất tín hiệu. Hết tiền điện thoại rồi. Giúp tôi nạp 20 tệ tiền điện thoại. Nhanh lên. May mà ở nhà có lắp mạng. Phòng khách Lý Gia. Giúp tôi nạp 20 tệ tiền điện thoại. Nhanh lên. 20 tệ.
Giang tiên sinh, lẽ nào có ẩn ý sâu xa khác? Cái gì? Không được. Tôi phải nhanh chóng báo lại chuyện này cho Giang tiên sinh. Alo, Giang tiên sinh, chúng tôi vừa mới biết được phu nhân của ngài, bệnh viện nơi cô ấy làm việc, có cấp lãnh đạo đang cố tình chèn ép phu nhân của cậu. Cái gì? Gián nợ tiền thưởng của vợ tôi? Vậy đi, ông hãy mua lại cái bệnh viện đó cho tôi. Cái gì? Bố của viện trưởng là một doanh nhân, không thiếu tiền. Mua luôn cả công ty của bố hắn ta cho tôi. Xem ai còn dám nợ tiền thưởng của vợ tôi. Cô Thẩm, đây chính là cái mà cô luôn miệng nói là tự lực cánh sinh sao? Thật sự là khiến chúng tôi mở mang tầm mắt. Thôi được rồi chị Khê, cô đừng tự làm khó mình nữa. Tôi tự bỏ tiền túi ra bù cho cô 10.000 tệ đó. Dù sao thì chúng ta cũng là bạn học cũ. Cảm ơn ý tốt của anh. Không cần đâu, tôi sẽ tự mình tìm cách. Cô chẳng lẽ định cầu cứu nhà mẹ đẻ sao? Đúng vậy, chị Khê. Sao tôi chưa từng nghe cô nhắc đến gia đình của cô vậy? Họ... Thôi bỏ đi. Theo lý mà nói, con gái đã lấy chồng thì đúng là vậy. Nhưng chút chuyện nhỏ này, người nhà giúp đỡ một chút chắc cũng không sao đâu nhỉ. Còn phải nghĩ sao? Chắc là người nhà mẹ đẻ cô ta cũng chỉ tầm thường thôi, túng thiếu chẳng có tiền bạc gì. Dù sao thì con gái của họ bây giờ khổ đến mức ngay cả 10.000 tệ cũng không thể lấy ra được. Đồ kẻ dưới đáy xã hội. Ngân hàng nông nghiệp nhận được 800.000 tệ. 800.000 tệ. 800.000 tệ sao? Cô lấy đâu ra nhiều tiền thế? Ai đã chuyển tiền cho cô? Sao chuyện này có thể chứ? Giờ thì đủ tiền trả trước rồi. Chẳng lẽ thật sự là chồng cô ấy, Giang Thần sao? Không phải tiền thưởng. Có vẻ bên bệnh viện cũng đã nhận được tiền rồi. 7.900 tệ. Vậy nên 800.000 tệ này chẳng lẽ là... by M Media. 800.000 tệ. Cô lấy đâu ra nhiều tiền thế? Thẩm gia, bà không nên chuyển số tiền này cho nó. Bố Thẩm, bố của Thẩm Chỉ Khê. Mẹ Thẩm, mẹ của Thẩm Chỉ Khê. Tôi không phải là sót con sao? Ông cũng đâu phải không thấy, vì thiếu 10.000 tệ đó. Ông xem con gái mình đã khổ sở đến mức nào rồi. Đó là nó đáng đời. Tôi đã nói từ lâu là không đồng ý rồi. Là nó nhất quyết phải lấy cái tên họ Giang đó. Giờ thì hay rồi. Xem nó sống cuộc sống thế nào kia, để cho biết bao nhiêu cư dân mạng trên cả nước cười chê. Mặt mũi Thẩm gia của tôi đều bị nó làm mất hết rồi. Thôi được rồi, được rồi. Đã 3 năm rồi. Chẳng lẽ ông thật sự muốn đoạn tuyệt quan hệ cha con với nó sao? Tôi ủng hộ chương trình này. Tôi cảnh cáo bà đấy, không được lén lút nói cho cái tên họ Giang đó biết. Phải để con gái thấy rõ cái người mà nó lấy làm chồng rốt cuộc là loại người như thế nào. Được rồi. Nào, ông mở điện thoại ra, chúng ta xem tiếp đi. Phòng kinh doanh. Không cần làm thủ tục vay vốn nữa. Bây giờ tôi muốn thanh toán toàn bộ. Vâng. Sao còn chưa mau đi làm thủ tục đi? Vâng, giám đốc. Không tra nhầm đâu. Đây chính là hồ sơ tài liệu bất động sản của cô ấy. Cái này, sao chuyện này có thể xảy ra chứ? Cô ấy chỉ là một nhân viên bình thường. Tiền đâu mà mua nhà bằng toàn bộ tiền mặt. Có khi nào là chồng cô ấy, Giang Thần chuyển cho không? Không thể nào. Người đó tự mình bán đi còn không đáng giá 800.000 tệ. Tuyệt đối không phải là anh ta. Hiện tại anh ta căn bản không hề biết tình hình của chương trình. Nhìn vào điều này thì thấy gia đình đứng sau lưng cô Thẩm hình như không phải như chúng ta đã tưởng tượng. Chỉ Khê,
Là người nhà mẹ đẻ của cô chuyển cho cô sao? Là mẹ tôi chuyển cho tôi. Thì ra là vậy. Có gì đáng tự hào đâu. Chẳng qua chỉ là 800.000 tệ còn con. So với biệt thự của chúng tôi, ngay cả tiền trả trước cũng khó mà đủ. Giao dịch kiểu này quả thực không đáng để khoe khoang. Bộ phận bán hàng của chúng tôi mỗi ngày bán ra vô số căn biệt thự sang trọng. Còn căn này chỉ là trong số căn tệ nhất. Nhà cũ một chút, nhỏ một chút, thật ra tôi đều không bận tâm. Chỉ cần có thể sống cùng chồng tôi tin rằng tôi có thể từ từ biến ngôi nhà mới thành nơi ngăn nắp gọn gàng. Làm cái trò gì vậy? Chỉ là một căn hộ nhỏ thôi mà vẫn chưa xong sao? Giám đốc, cái này không được rồi. Cái gì không được? Hệ thống hiển thị cô Thẩm đã bị cấm giao dịch lần này. Cấm giao dịch? Cấm tôi giao dịch sao? Tại sao lại xảy ra chuyện như thế này? Còn phải hỏi sao? Chắc chắn là khoản tiền này có nguồn gốc không rõ ràng. Không phải đâu. Sở dĩ cô Thẩm bị cấm giao dịch là vì hiện tại đang thuộc tình trạng bị giới hạn mua. Cô nói gì cơ? Giới hạn mua? Chỉ dựa vào cô ta thôi sao? Chắc chắn là không kiểm tra nhầm chứ. Giám đốc, tôi đã xác nhận lặp đi lặp lại 3 lần rồi, chính là bị giới hạn mua. Sao lại như vậy? Giới hạn mua là có ý gì vậy? Này, các người đang nói gì vậy? Giới hạn mua có nghĩa là tài sản nhà đất dưới tên cô ta quá nhiều, không được phép mua thêm nữa. Cái gì? Không phải, các người đang đùa sao? Chỉ với căn nhà rách nát ở nông thôn của cô ta cũng có thể được gọi là tài sản nhà đất sao? Nếu chỉ dựa vào căn nhà đó thì không thể nào bị giới hạn mua được. Cho nên ngoài căn nhà mà chúng ta đã từng đến ở nông thôn ra, cô ta chắc chắn còn có những căn nhà khác. Sao lại như vậy? Đi, mau chóng điều tra rõ ràng cho tôi. Vâng, giám đốc, tôi đi kiểm tra ngay đây. Chỉ Khê, cô mua nhà từ khi nào vậy? Không phải, tôi chưa từng mua nhà. Đây là lần đầu tiên tôi đến chỗ này. Lẽ nào là bố mẹ cô mua cho cô sao? Tôi cũng không biết chuyện gì đang xảy ra nữa. Lẽ nào là bố mẹ cô mua cho cô sao? Biệt thự Thẩm gia, ông có phải đã lén lút mua nhà cho Chỉ Khê không? Tôi không phải mua cho nó. Tôi mua để dưỡng già cho chính mình. Chỉ là tạm thời đứng tên nó mà thôi. Tôi đã nhìn ra rồi. Ông chính là kiểu người điển hình, ngoài cứng nhưng trong mềm. Thôi được rồi, đừng nói tôi nữa. Chẳng phải bà cũng lén lút chuẩn bị cho nó sao? Ông nói gì vậy? Tôi đâu có chuẩn bị gì cho nó. Thôi đi, tôi đi nấu cơm đây. Phòng kinh doanh đã tra ra chưa? Rốt cuộc cô ta có bao nhiêu căn nhà? 1 căn hay 2 căn? 1 căn thì không thể bị giới hạn mua được. Vậy là 2 căn rồi. Có gì đáng tự hào chứ? Căn biệt thự nhà chúng tôi, số tiền bỏ ra đủ để mua 4-5 căn rồi. Giám đốc, tôi đã tra ra rồi. Nói mau, cô ta có bao nhiêu bất động sản dưới tên mình? Tổng cộng dưới tên cô Thẩm 5 căn. Sao lại nhiều đến vậy? Không phải 5 căn, là hơn 500 căn. Hơn 500 căn. Ăn nói hồ đồ, cô có tin tôi sa thải cô không? Không phải đâu giám đốc. Tôi nói thật đấy. Không tin thì giám đốc xem này, đưa đây. Để tôi xem. Giám đốc xem này, bất động sản dưới tên cô Thẩm. Riêng tài liệu thôi đã hơn 50 trang rồi. Tài liệu trên máy tính, rõ ràng rành mạch. 517 căn, sao có thể như vậy được? Đúng là hơn 500 căn thật, đúng vậy. Cô Thẩm, cô đã giấu chúng tôi kỹ quá. Không phải, tôi không có. Tôi chưa từng mua nhà. Đương nhiên không phải cô mua. Người bình thường dù có giàu đến mấy cũng không thể mua được nhiều nhà như vậy. Cho nên, nhất định là có người âm thầm mua dưới danh nghĩa của cô. Vậy người đó là ai? Việc mua nhà số lượng lớn nhất định phải có được thông tin cá nhân của cô ấy trước. Và người có thể làm được điều này nhất định là người thân cận nhất bên cạnh cô ấy. Vậy ý cô là Giang Thần, chồng của cô Thẩm? Không thể nào. Chồng tôi lấy đâu ra nhiều tiền như vậy?
Hắn ta chỉ là một kẻ trồng trọt, làm sao có thể thao túng hơn 500 căn bất động sản. Ai mà tin được chứ? Cô tin sao? Hơn nữa, cái bộ dạng nhu nhược của hắn ta, mọi người đều thấy rõ cả rồi. Cô, thế thì còn có thể là ai nữa? Cô Thẩm, gia cảnh của cô chắc hẳn không tầm thường đâu nhỉ? Xem ra tôi đoán đúng rồi. Nhà mẹ đẻ của cô quả nhiên không hề đơn giản. Sự việc là như thế này. Hơn 500 căn bất động sản này là do bên nhà mẹ đẻ của cô Thẩm mua. Có tình hình mới nhất. Cô Thẩm, chồng cô đã ra khỏi nhà rồi. Dựa trên thông tin của nhân viên tại hiện trường, có lẽ anh ta đang đi thẳng đến nhà bố mẹ cô. Anh ấy đến nhà bố mẹ tôi làm gì? Tạm thời vẫn chưa rõ. Họ ít qua lại với nhau sao? Kể từ khi chúng tôi kết hôn, người nhà tôi chưa từng gặp lại anh ấy dù chỉ một lần. Ngay cả khi chúng tôi kết hôn, họ cũng không đến. Chỉ có mẹ tôi lén lút đến thôi. Quan hệ giữa họ rất tệ. Tôi hiểu rồi. Hắn ta không lẽ là cùng đường nên đi xin tiền bố mẹ cô sao? Chi tiết về những bất động sản đó có thể tra ra địa chỉ không? Có thể. Tuy nhiên, cần thời gian để xác minh. Vậy được, chúng ta về trước đi. Xem thử bên Giang Thần rốt cuộc là tình hình gì. Ngoài ra, địa chỉ cụ thể của bất động sản sau khi tra ra được, làm ơn thông báo cho chúng tôi một tiếng. Được. Chuyện gì thế này? Tra kỹ lại cho tôi lần nữa. Biệt thự Thẩm gia. Giang tiên sinh, sao cậu lại đến đây? Tôi tìm họ có chút chuyện muốn nói. Ai đấy? Thưa phu nhân, là cậu Giang đến. Tiểu Giang. Mẹ. Hắn đến làm gì? Không gặp. Ông xem ông kìa. Tiểu Giang, nhanh vào đi, vào đi. Cứ tự nhiên ngồi nhé. Mau rót nước cho Tiểu Giang đi. Con cảm ơn mẹ. Bố. Tiểu Giang, sao hôm nay con lại đột nhiên nhớ đến chúng ta vậy? Chỉ Khê đâu? Sao con bé không đi cùng con? Nó hiện vẫn còn đang bận. Bận gì vậy? Không có gì. Chẳng phải sắp đến Trung thu rồi sao? Đến lúc đó, hai đứa cùng nhau về đây. Chúng ta cùng nhau vui vẻ nhé. Vâng. Bố, mẹ, hôm nay con đến đây là muốn mời bố mẹ tối nay cùng đi ăn cơm. Ngoài ra còn có một vài người bạn của con cũng sẽ cùng đến ăn cơm. Tôi già rồi, chân cẳng không còn nhanh nhẹn. Đường ở thôn cậu khó đi. Tôi sợ đi qua đó dễ bị ngã. Tiểu Giang, có chuyện gì sao? Vâng, có một chuyện con muốn thông báo với mọi người, đặc biệt là Chỉ Khê. Cô ấy đi theo con bao nhiêu năm nay, đã chịu không ít khổ cực. Bắt đầu từ hôm nay, con sẽ mang đến cho cô ấy một cuộc sống tốt hơn. Tốt. Chỉ cần con có tấm lòng này là chúng ta vui rồi. Chỉ biết khoác lác thì có ích gì. Hãy làm điều gì đó thực tế đi chứ. Một người đàn ông, ngay cả một công việc cơ bản cũng không có, cậu làm sao có thể mang lại cho nó một cuộc sống tốt hơn được? Cậu có biết con gái tôi bao nhiêu năm nay đi theo cậu đã chịu bao nhiêu ấm ức không hả? Cút ngay cho tôi. Cút. Cút đi. Thôi nào. Phòng phát trực tiếp. Bên trong xảy ra chuyện gì vậy? Sao anh ta lại bị đuổi ra ngoài? Chắc chắn là kiếm lợi từ người khác. Làm người ta tức quá, trực tiếp đuổi ra luôn. Chồng ơi,
Chồng tôi vừa nhắn tin cho tôi. Anh ta nói gì? Anh ấy bảo tôi nên sớm về nghỉ ngơi, tối nay đưa tôi đi ăn nhà hàng trong thành phố, nói là bạn bè mời, không cần tốn tiền. Bạn bè? Anh ta lấy đâu ra bạn bè chứ? Nghiêu tầm nghiêu, mã tầm mã. Rõ ràng là chẳng qua chỉ là một đám ăn chơi lêu lỏng, bạn bè xấu mà thôi. Chỉ Khê, tối nay cô có định đi cùng Giang Thần không? Ông xem ông kìa, biệt thự Thẩm gia, cái tính khí nóng nảy này. Bình tĩnh đi. Tối nay ông thật sự không định đi sao? The Đi. film was translated Đương nhiên and đi. narrated by M Media. Tôi phải xem thử những người bạn nhậu nhẹt của hắn rốt cuộc là loại người gì. Đừng giận. Phòng phát trực tiếp. Chỉ Khê, tối nay cô có định đi cùng Giang Thần không? Chắc chắn là phải đi rồi. Đây là lần đầu tiên chồng tôi giới thiệu bạn bè của anh ấy với tôi, là một người vợ. Đương nhiên tôi không thể làm mất mặt anh ấy. Chỉ là một đám bạn bè xấu mà thôi. Bữa tiệc kiểu này có gì đáng để đi chứ? Cho dù là những người mà các cô gọi là bạn bè xấu, tôi cũng phải đi. Cô Thẩm, địa chỉ cụ thể của những bất động sản đó đã được điều tra ra rồi. Vậy còn chờ gì nữa? Tôi đề nghị chúng ta xuất phát ngay bây giờ. Các cô không thật sự nghĩ rằng những căn nhà này là do chồng cô ta mua chứ? Mặc dù xác suất cực kỳ thấp, nhưng quả thực có khả năng này. Cái này còn cần phải điều tra sao? Chắc chắn là cô ta dựa vào nhà mẹ đẻ mà có được. Đừng quên chương trình của chúng ta là khảo sát nửa kia. Chồng cô ta chỉ là một kẻ triệt để vô dụng. Cô, các người vợ, vòng bình chọn cuối cùng của chương trình sắp bắt đầu rồi. Xuất phát thôi. Tiến hành cuộc điều tra cuối cùng. Căn hộ. Chúng ta không có mật khẩu, làm sao để vào được đây? Hay là cô Thẩm thử xem sao? Tôi còn không biết căn nhà này là ai mua. Tôi thử bằng cách nào? Có lẽ nào là ngày sinh của cô không? Cô còn nhớ không? Chiếc điện thoại mà hôm qua tìm thấy ở nhà cô, mật khẩu chính là ngày sinh của cô. Người dẫn chương trình, cô nghĩ nhiều quá rồi. Cô thật sự nghĩ rằng là cái tên họ Giang đó mua nhà cho cô ta sao? Thử không phải sẽ biết ngay sao? Chỗ này tôi biết, là một trong những khu dân cư cao cấp nhất. Đắt muốn mất mạng. Cho dù có bán cả Giang Thần đi chăng nữa, e rằng cũng không mua nổi một cái nhà vệ sinh ở đây đâu. Làm sao có thể? Đã phát hiện quyền quản trị. Cửa nhà đã được mở khóa. Cái này thực sự đã mở ra. Sao có thể như vậy được? Không thể nào. Cái này hóa ra lại là Giang Thần mua cho cô ta. Các vị, mặc dù ngay cả tôi cũng thấy khó tin, nhưng e rằng 9 phần 10 đây chính là chồng của cô Thẩm. Giang Thần đã mua. Sao có thể chứ? Hắn ta lấy đâu ra tiền để mua căn nhà đắt tiền như vậy? Chúng ta vào xem thử đã. Hóa ra đây mới là nơi Kim ốc Tàng Kiều thực sự. Tàng Kiều? Tàng Kiều gì chứ? Cô Thẩm, cô vẫn chưa hiểu sao? Chồng cô, Giang Thần, đã mặt dày xin tiền từ nhà mẹ đẻ của cô, rồi mua nhà. Hơn nữa, tôi thấy không chỉ 1-2 lần đâu. Bởi vì, nếu không, lần trước khi đến nhà, anh ta đã không bị đuổi ra ngoài. Rốt cuộc cô muốn nói gì? Ý tôi là chồng cô đã dùng tiền của gia đình cô để nuôi phụ nữ bên ngoài. Hóa ra là như vậy. Giang Thần này, bộ mặt phía sau hóa ra lại xấu xí đến thế. Tôi đã quay chương trình lâu như vậy mà chưa từng gặp người đàn ông quá đáng như vậy. Bằng chứng đã rõ ràng, chồng của cô Thẩm, Giang Thần, đã có hành vi ngoại tình. Chồng tôi ngoại tình.
Cuối cùng cũng về đến nhà rồi. Mệt quá. Các người là ai vậy? Tại sao lại ở trong nhà tôi? Nhà cô. Xem đi, tôi đoán đúng rồi. Cô ta chính là Hồ Ly Tinh. Cô Thẩm, bằng chứng đã rõ ràng. Chồng cô quả nhiên có quan hệ bất chính với cô ta. Cái gì mà lộn xộn vậy? Các người đông như vậy, xông vào nhà tôi, rốt cuộc muốn làm gì? Cô có biết mình đang nói gì không? Cô thật sự coi nơi này là nhà của mình sao? Chồng cô thật sự quá đáng. Cô nói nhảm với cô ta làm gì? Người dẫn chương trình, mau công bố đi. Thử thách của cô Thẩm thất bại. Xin lỗi, cô đã bị loại. Bây giờ thông qua chương trình, cả nước đều đã thấy. Cô luôn miệng nói hắn là người đàn ông biết lo cho gia đình, nhưng rốt cuộc sau lưng thối nát đến mức nào? Lấy một người đàn ông như vậy mà còn mặt mũi đến tham gia chương trình. Tôi còn thấy xấu hổ thay cho cô. Chương trình? Không phải chứ? Giang tiên sinh lại bị vợ mình lén đăng ký tham gia chương trình. Nhưng nhìn bộ dạng của họ, thân phận của Giang tiên sinh tạm thời vẫn chưa bị bại lộ. Tôi nghĩ các người đã nhầm rồi. Nơi này luôn là nơi tôi sống một mình. Căn nhà này là do tôi thuê. Cô thuê. Đúng vậy. Chỉ là tôi không ngờ rằng chủ nhà lại là Giang Thần. Sao nào? Chẳng lẽ còn muốn tôi đưa ra hợp đồng thuê nhà để chứng minh cho các người xem sao? Mà này, các người đang làm gì ở đây vậy? Chúng tôi... Xin lỗi, là chúng tôi đã làm phiền rồi. The film was translated and narrated by M Media. Là chúng tôi đi nhầm. Xin lỗi, chúng tôi sẽ rời đi ngay. Vậy tôi không tiễn nữa. Mời tự nhiên. Chuyện này phải nhanh chóng thông báo cho Giang tiên sinh mới được. Khách sạn. Những năm qua đã để cậu phải chịu thiệt thòi rồi. Con đường là do tự mình lựa chọn. Vì đã ký thỏa thuận bảo mật, đương nhiên phải tuân thủ. Kể từ nay về sau, không cần phải giữ bí mật nữa. Thân phận của cậu, cũng như những đóng góp cho đất nước, tôi đại diện cho đại hạ, tối nay sẽ long trọng công bố với thế giới. Mời. Xin mời. Căn hộ, xin chào. Thuê bao quý khách vừa gọi. Tạm thời không liên lạc được. Sao không gọi được vậy? Tiểu thư, yến tiệc sắp bắt đầu rồi. Bây giờ cô nên đi thôi. Xe chương trình, cái gì? Cô nói có viện sĩ. Và cả vị kia nữa sao? Được, tôi biết rồi. Sao vậy? Cô Tào, chồng tôi đặc biệt từ nước ngoài trở về vì được mời tham dự một buổi tiệc tối quan trọng. Nghe nói, ngay cả vị kia cũng sẽ tham dự đấy. Chồng ơi! Nhà chúng tôi cũng nhận được lời mời rồi.
Khách sạn, sự đóng góp cho đất nước thật sự quá lớn. Xin lỗi, tôi xin phép vắng mặt một lát. Mời. Giang tiên sinh, ngài định gọi điện thoại sao? Chúng tôi đã bố trí một số biện pháp an ninh tại hiện trường nên có sự nhiễu sóng tín hiệu. Nếu ngài muốn gọi điện, có thể ra bên ngoài khách sạn. Bảo Giang tiên sinh phải di chuyển. Thật là hồ đồ. Lập tức gỡ bỏ thiết bị đó ngay cho tôi. Vâng, tôi sẽ đi làm ngay. Lão Lý, ông khách sáo làm gì? Đừng dọa người ta sợ. Những người trẻ tuổi này bây giờ. Giang tiên sinh, tôi không nói cậu đâu nhé. Vợ ơi, em đến đâu rồi? Em vừa tan làm. Em sẽ qua ngay. Xe chương trình. Tôi phải đi ăn tiệm với chồng tôi. Thật sự xin lỗi. Chồng cô đặc biệt gọi cô đi sao? E rằng không phải là nhắm vào việc bắt cô trả tiền đấy chứ. Người này nghèo mà, nên chuyện gì cũng làm được. Không như tôi và cô Tào. Buổi tối tham dự đều là những yến tiệc hàng đầu đấy. Cô Thẩm hiếm khi đến thành phố để quay chương trình, tiện thể ăn ở thành phố lớn. Chút đồ nướng gì đó cũng tốt rồi. Đi thôi người dẫn chương trình, hãy để tôi và cô Tào dẫn dắt quý vị khán giả mở mang tầm mắt. Thế nào là giới quyền quý? Nếu đúng là như vậy, quả thực là đoàn làm phim của chúng tôi cũng được thơm lây rồi. Hiếm khi có một sự kiện lớn như thế này, còn chờ gì nữa, lập tức lên đường thôi. Vợ ơi, sao giờ em mới đến vậy? Sao em lại khóc? Anh không có ý đó. Anh chỉ là cảm thấy em làm thêm liên tục quá mệt mỏi, làm kiệt sức cả người rồi. Cái bệnh viện đó thật là quá đáng, để vợ anh mệt mỏi như vậy. Đừng nói linh tinh. Chồng ơi, không phải anh nói là sẽ đưa em đi ăn nhà hàng sao? Nó ở đâu vậy? Em thấy gần đây cũng không có nhà hàng nào. Đây chẳng phải là nó sao? Anh nói là ăn ở đây sao? Chồng ơi, anh điên rồi. Đây là khách sạn hàng đầu của cả thành phố đấy. Bình thường họ chỉ tiếp đón các lãnh đạo thôi. Đắt muốn mất mạng. Cả hai vợ chồng mình một tháng chỉ kiếm được chút tiền thôi, nên tiết kiệm một chút, đừng lãng phí được không? Giang tiên sinh, tôi có một việc cần nói với anh đang. Tôi vào trước đây. Cô ấy là bạn của anh sao? Cũng coi là vậy. Hóa ra anh nói với em là sẽ giới thiệu bạn bè của anh. Trong đó cũng có cô ấy sao? Em hiểu rồi chồng. Chúng ta có thể đến đây ăn cơm, là được hưởng may từ người khác. Lát nữa đừng gây phiền phức cho người ta nhé, biết chưa? Được, anh nghe lời em hết. Đi thôi, chúng ta cũng vào trong đi. Xin lỗi, ngoại trừ phóng viên, những người khác bị cấm quay phim, phát sóng trực tiếp, cái này. Cho họ vào đi. Trưởng đài, sao ngài lại đến đây? Một dịp quan trọng như thế này, tôi làm sao có thể vắng mặt được chứ? Yên tâm, tôi đã thông báo rồi. Không chỉ phải phát sóng, mà còn phải tăng cường phát sóng cho tôi. Cấp trên đã quyết định, buổi tiệc tối nay sẽ được phát sóng toàn quốc. Trưởng đài, rốt cuộc chuyện này là sao? Tôi cũng vừa mới nhận được thông báo. Ý của cấp trên không phải là điều chúng ta có thể suy đoán được. Vào đi. Có nhiều lãnh đạo ở đây quá. Rốt cuộc tối nay sẽ xảy ra chuyện gì? Anh cũng vừa mới nhận được giấy mời tham dự. Vẫn chưa rõ tình hình là gì. Này chồng ơi, anh nhanh nhìn đi. Ông ấy có phải là người trong sách giáo khoa đại học không vậy? Chẳng lẽ các người vẫn chưa biết sao? Tối nay sẽ tổ chức một buổi lễ trao huân chương long trọng. Nghe nói là một nhân vật cấp quốc gia nào đó sẽ lộ mặt trước công chúng trong hôm nay. Mấy vị đây đều là người của chương trình phải không? Tôi nghe vợ của tôi nói qua rồi. Rất hân hạnh. Dù có lai lịch lớn đến đâu, chẳng lẽ lại có thể lớn hơn cả viện sĩ sao? Các vị không biết cũng là chuyện bình thường. Dù gì thì chuyện này cũng liên quan đến
việc trọng đại của cấp trên. Vị bí ẩn kia, địa vị còn cao hơn cả viện sĩ rất nhiều. Cao hơn cả viện sĩ. Thật hay giả vậy? Trong giới học thuật, viện sĩ chính là đại diện cấp cao nhất. Theo lý mà nói, không còn ai cao hơn nữa. Vậy nếu viện sĩ chỉ là môn đồ đệ tử của vị đó thì sao? Cái này. Vậy anh ơi, lát nữa chúng ta nhất định phải tìm cơ hội để xin chụp chung một tấm ảnh mới được. Khoan đã. Hai người dựa vào đâu mà xuất hiện ở đây? Cô Thẩm, đây không phải là nơi các người nên đến. Tôi đã thiện ý khuyên bảo các người nên hiểu ý của tôi. Các vị là ai? Anh không quen biết chúng tôi, nhưng chúng tôi lại biết rõ ngọn ngành lai lịch và con người của anh đấy. Chồng ơi, chúng ta đổi sang nhà hàng khác ăn đi. Đổi gì mà đổi, cứ ở đây. Anh đã nói với em rồi mà. Tối nay anh sẽ mời em đi ăn nhà hàng, đợi đi. Lạ thật. Giọng nói của người này sao tôi nghe quen tai thế nhỉ? Tôi nói này, đầu óc anh không có vấn đề đấy chứ? Muốn đi ăn nhà hàng thì chạy ra quán ăn vặt ngoài đường ấy, còn mặt mũi đi theo chúng tôi vào đây. Giang tiên sinh, lần đầu gặp mặt, chúng tôi đều rất rõ anh là loại người như thế nào. Vì Giang phu nhân nhà anh là người tốt, anh vẫn nên an phận thủ thường, đến những nơi anh nên đến. Nơi tôi nên đến là nơi nào? Anh muốn nghe sự thật thì được thôi. Người nghèo thì nên ở nơi của người nghèo. Ở khách sạn này, anh sẽ chỉ trông lạc lõng mà thôi. Cô Tào, cô đừng quá đáng. Cùng lắm thì chúng tôi đi là được chứ gì. Chồng ơi, lời cô ta nói anh đừng để trong lòng. Chúng ta có thể nghèo, nhưng không thể nghèo mà không có chí khí. Chúng ta đi. Con muốn đi đâu? Bố mẹ. Sao bố mẹ lại đến đây? Chuyện này phải hỏi người đàn ông tốt mà con đã chọn ấy. Nói gì mà mời chúng ta cùng nhau đến đây ăn một bữa cơm cho vui vẻ. Kết quả thì sao? Chạy đến trước mặt lãnh đạo người ta để ăn trực. Loại người như thế này sớm muộn gì cũng sẽ gây ra chuyện lớn cho Thẩm gia chúng ta. Đứng ngây ra đó làm gì? Mau về với bố và mẹ con đi. Bố, có nhiều người ở đây mà, nể mặt Giang Thần một chút được không? Mặt mũi của nó đã bị chính nó vứt đi sạch sẽ rồi. Đi về. Muốn đi dễ dàng như vậy sao? Tôi tố cáo ở đây có một người nhà quê không rõ lai lịch, nghi ngờ là phần tử bất hợp pháp. Liễu Nghị, tôi cho cậu 10 giây. Đưa người nhà cậu ra ngoài. Ngài là... Sao, còn muốn tôi phải nói với cậu lần thứ hai sao? Chồng ơi, chủ tịch, là tôi không nhận ra ngài. Là tôi mắt mù. Xin lỗi chủ tịch. Cái gì? Chủ tịch. Chồng ơi, anh có phải là nhận nhầm người rồi không? Anh ta chỉ là người họ hàng nghèo của chủ tịch thôi mà. Đây còn là do chính miệng anh nói với em mà. 10 giây đã hết. Ngày mai tự mình đến phòng tài vụ thanh toán lương. Cậu nghĩ tôi đang đùa với cậu sao? Anh ta là chủ tịch. Sao anh ta lại là chủ tịch được? Chắc không phải. Tất cả những thứ đó đều là thật chứ? Giang tiên sinh, cuối cùng cũng gặp được cậu. Giáo sư Dương, ngài đây là... Cái cốc ở nhà tiên sinh dùng để đánh răng. Sau khi chúng tôi giám định bằng thiết bị chuyên nghiệp, hoàn toàn không phải cái gọi là đồ giả quốc lễ, mà là hàng thật giá thật. Đồ sứ quốc lễ là vật quốc lễ vô giá. Đồ giả mà trị giá đã 800.000 tệ. Mà cái cốc đó lại là đồ sứ quốc lễ thật. Nếu nói như vậy, những thứ ở nhà họ, rượu Mao Đài dùng để nấu ăn, cũng đều là rượu thật. Chìa khóa xe có đầy cả hộp, hơn 500 căn bất động sản, và còn huân chương danh dự giấu sau bức tranh phong cảnh. Trên tường đó chắc không
Không phải nói những chai mao đài đó là do người thân nghèo ở quê của anh ta tặng sao? Tôi chính là người mà các người gọi là người thân nghèo ở quê. Vị lão tiên sinh này tôi đã từng gặp trước đây. Ông ấy còn đặc biệt đến tìm Giang Thần. Không thể nào. Các người tuyệt đối không có cơ hội gặp ông ấy, càng không thể tiếp xúc. Tại sao? Bởi vì ông ấy là... Chồng ơi, em xin lỗi, em không nên giấu anh tham gia chương trình. Không sao, rốt cuộc chuyện này là sao vậy ông? Kính lễ. Giang Thần, các bảo vật quốc gia trong thời gian thỏa thuận bảo mật đã cống hiến cho đất nước. 169 bằng sáng chế đã cung cấp cho người dân hàng triệu việc làm, công lao hiển hách. Đặc biệt trao tặng huân chương danh dự tối cao cấp quốc gia. Pháo lễ. Chồng ơi, đây là sự The thật film sao? was translated and Anh đã nói với em narrated rồi by mà. M Media. Giới thiệu bạn bè của anh cho em. Hóa ra chúng ta đều trách nhầm nó rồi. Không phải đều là do ông sao? Đây chính là gia đình bình thường mà các người tìm sao? Trưởng đài, chúng tôi cũng rất bối rối. Giang Trần, vì đất nước mà cậu đã phải chịu đựng không ít thiệt thòi. Tôi đây thì không chịu khổ sở gì mấy. Chỉ là vợ tôi, Chỉ Khê, đã phải chịu đựng không ít thiệt thòi trong mấy năm qua. Giang tiên sinh và phu nhân quả là trai tài gái sắc. Hay là chúng ta vừa ăn vừa trò chuyện? Được. Xin mời. Chồng ơi, anh bảo đưa em đi ăn bữa cơm, hóa ra là ăn quốc kiến hả? Em nói xem cái này có tính là đi ăn tiệm không? Anh... Được lắm Giang Thần, anh muốn bị đánh hả? Lại đây. Sai chưa? Vợ ơi, anh sai rồi. Chúng ta thực sự là một gia đình bình thường thôi mà.